sức khỏe không phải ưu tiên, mà là điều kiện tiên quyết. Sự dối trá quen thuộc mang tên để sau tính. Rất ít người cố tình hủy hoại sức khỏe của mình. Không ai thức dậy một buổi sáng và nói rằng hôm nay mình sẽ phá nát cơ thể này. Nhưng phần lớn con người lại làm điều đó mỗi ngày, bằng những lựa chọn nhỏ, lặp lại, và được ngụy trang bằng lý do nghe rất hợp lý, để mai tập, để xong việc này rồi ngủ sớm, để ổn định hơn rồi chăm sóc bản thân, để khi có tiền rồi mới nghĩ đến sức khỏe. Những câu nói đó không sai về mặt logic ngắn hạn, nhưng chúng là lời nói dối nguy hiểm nhất về mặt dài hạn. Bạn không mất sức khỏe trong một ngày, bạn mất nó trong hàng nghìn ngày liên tiếp coi thường tín hiệu của cơ thể. Mỗi lần bạn bỏ qua cơn mệt, mỗi lần bạn coi đau đầu là bình thường, mỗi lần bạn nghĩ rằng mình còn trẻ, còn chịu được, tất cả đều được ghi lại. Không phải trong trí nhớ của bạn, mà trong cơ thể của bạn. Cơ thể không quên, nó chỉ im lặng cho đến khi không thể im lặng thêm nữa. Khi cơ thể bắt đầu lên tiếng, bạn đã đi quá xa. Cơ thể không cảnh báo bằng lời nói, nó cảnh báo bằng cảm giác. Mệt mỏi kéo dài, khó ngủ, ăn không ngon, đầu óc mờ đục, cảm xúc thất thường. Nhưng con người rất giỏi phớt lờ. Chúng ta uống thêm cà phê, chúng ta ép mình làm tiếp, chúng ta tự nhủ rằng ai cũng vậy. Cho đến một ngày, cơ thể không cảnh báo nữa, nó ra lệnh. Lúc đó, bạn không còn quyền lựa chọn, bạn buộc phải dừng. Không phải vì bạn muốn, mà vì bạn không còn khả năng tiếp tục. Và vào khoảnh khắc ấy, rất nhiều người mới nhận ra một sự thật tàn nhẫn. Không có dự án nào quan trọng hơn việc bạn còn đủ sức để sống. Sức khỏe không nằm trong danh sách ưu tiên là thứ có thể thay đổi theo hoàn cảnh. Hôm nay bạn ưu tiên công việc, ngày mai bạn ưu tiên tiền, tuần sau bạn ưu tiên gia đình. Nhưng sức khỏe không được phép nằm trong danh sách đó, bởi vì ưu tiên có thể bị đẩy xuống khi có việc gấp. Còn sức khỏe thì không thể. Sức khỏe là điều kiện tiên quyết, giống như điện đối với máy móc, giống như móng đối với ngôi nhà. Bạn không thể xây cao hơn nếu nền móng đang nứt. Mọi kế hoạch đều vô nghĩa nếu cơ thể bạn không đủ sức thực hiện. Mọi tham vọng đều sụp đổ nếu bạn không đủ năng lượng để theo đuổi. Đặt sức khỏe vào danh sách ưu tiên là đã hiểu sai bản chất của nó. Bạn không ưu tiên sức khỏe, bạn dựa vào sức khỏe để làm mọi thứ còn lại. Bạn không phải cỗ máy, và bạn cũng không bất tử xã hội hiện đại, tôn vinh sự bận rộn. Nó khiến con người tin rằng càng mệt là càng có giá trị. Nhưng cơ thể không được thiết kế để sống trong trạng thái căng thẳng liên tục. Nó cần chu kỳ, nó cần phục hồi, nó cần khoảng dừng. Nếu bạn liên tục tiêu hao mà không bù đắp, kết cục chỉ có một, sụp đổ. Không phải vì bạn yếu, mà vì bạn đã sống trái với sinh lý của chính mình quá lâu. Không ai thắng được sinh học, chỉ có người hiểu nó sớm và người hiểu nó muộn. Kỷ luật sức khỏe là hình thức tự trọng cao nhất. Chăm sóc sức khỏe không phải là nuông chiều. Đó là kỷ luật. Ngủ đủ khi người khác khoe thức khuya, ăn tử tế khi người khác ăn vội, vận động khi người khác ngồi lì. Không ai vỗ tay cho những việc đó. Nhưng đó là thứ quyết định bạn có đủ sức đi đường dài hay không. Người không tôn trọng cơ thể mình sẽ sớm mất khả năng tôn trọng cuộc đời mình. Bởi vì họ quen với việc hy sinh bản thân để đổi lấy kết quả ngắn hạn. Và kết quả ngắn hạn luôn có cái giá dài hạn. Bạn không cần hoàn hảo, bạn cần nhất quán. Sức khỏe không được xây bằng những nỗ lực bộc phát. Nó được xây bằng sự lặp lại. Ngủ đủ phần lớn thời gian, ăn đàng hoàng phần lớn bữa ăn, vận động đều đặn, không cần cực đoan. Chỉ cần bạn làm đúng ở mức đủ lâu, cơ thể sẽ trả lại cho bạn năng lượng, sự tỉnh táo và sức bền. Và sức bền mới là thứ giúp bạn thắng. Người giữ được sức khỏe luôn đi xa hơn, không phải người thông minh nhất đi xa nhất, không phải người làm nhiều nhất, bền nhất, mà là người còn đủ sức để tiếp tục khi người khác gục xuống. Rất nhiều người bỏ cuộc không phải vì thiếu tài năng, họ bỏ cuộc vì kiệt quệ. Và kiệt quệ không đến trong một ngày, nó đến từ nhiều năm coi thường cơ thể của chính mình. Đừng đợi đến khi cơ thể buộc bạn dừng lại. Đừng đợi đến khi bác sĩ nói rằng đáng lẽ bạn nên chú ý sớm hơn. Đừng đợi đến khi mất ngủ trở thành bệnh. Đừng đợi đến khi stress trở thành rối loạn. Hãy bắt đầu khi bạn còn lựa chọn, không phải để sống lâu hơn, mà để sống tỉnh táo hơn, mạnh mẽ hơn, tự chủ hơn. Sức khỏe không phải ưu tiên, vì ưu tiên có thể bị đổi. Sức khỏe là điều kiện tiên quyết.
Và người hiểu điều này sớm sẽ không phải trả giá bằng những năm tháng đáng lẽ đã có thể sống tốt hơn. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.